các bạn, hôm nay chúng ta sẽ lại đến Karlsruhe nhưng để tìm hiểu một đề tài thú vị khác. Ông Karl Drais sinh ra và mất đi ở Karlsruhe. Ông đã tạo ra Laufmaschine hay là máy chạy bằng gỗ như trong hình. Vào ngày 12 tháng 6 năm 1817, ông đã dùng chiếc xe gỗ này của mình đi từ lâu đài Mannheim đến trạm đổi ngựa trên phố Rellerstrasse và quay trở lại chỉ trong vòng 1 giờ, trong khi các xe ngựa kéo thì lại đi mất gần 4 giờ. Nhờ đó, ông đã thiết lập lên một phương tiện giao thông cá nhân hiện đại và ngộ nghĩnh nhất thời bấy giờ. Và cảm hứng này của ông đã tạo ra một phát minh hữu ích cho nhân loại là xe đạp sau này. Ông Karl Drais là một niềm tự hào của thành phố. Nhưng hôm nay tôi muốn nói về một phương tiện giao thông khác, một niềm tự hào khác, đó là xe điện chạy trên dây ở Karlsruhe. Bạn đang thấy những toa tàu với trang trí và ngoại hình khiêm tốn xuất hiện tại các ga, mà ga trung tâm Karlsruhe hoàn toàn giống như nhiều ga khác ở Đức và ở châu Âu. Ở đây có thể thấy có những tàu điện chạy trong nội thành, có các tàu chậm từ ga chính tỏa ra các vùng lân cận, cũng như có các chuyến tàu liên vận nhanh, tàu liên vận quốc gia như tàu của hãng SBB Thụy Sĩ mà các bạn đang thấy. Hiện nay thì các tàu của các nước châu Âu chạy qua lại đã trở nên rất bình thường. Tóm lại, với hầu hết hành khách thì giao thông đường sắt ở đây không có gì đặc biệt. Vậy thì vì sao hệ thống giao thông này được gọi là Karlsruhe Model hay mô hình Karlsruhe đang được nhiều thành phố khác ở Đức và ở khắp châu Âu học theo? Karlsruhe Model hay còn gọi là Karlsruhe Tramtrain. Với một thói quen ngôn ngữ từ khi ở Việt Nam, tôi vẫn gọi tàu chạy trong phố là tàu điện và tàu đi ra ngoài thành phố từ ga chính là tàu hỏa. Dù nay thì từ này không còn chính xác nữa, nhưng tôi vẫn sử dụng hai từ ấy trong video này để các bạn dễ hình dung. Loại tàu chạy trong phố tôi gọi là tàu điện, tiếng Đức là Straßenbahn hay tram trong tiếng Anh, có hệ thống đường ray hẹp và sử dụng nguồn điện một chiều với điện áp 750V. Còn các loại tàu như RE, Schnellzug và Intercity tôi gọi chung là tàu hỏa hay train trong tiếng Anh. Loại tàu này chạy trên đường sắt quốc gia, sử dụng điện xoay chiều với điện áp 15kV và có hệ thống đường ray rộng hơn so với tàu điện. Chúng ta bắt đầu tìm hiểu xem hệ thống tàu điện ở đây có gì đặc biệt. Những thước phim cũ của những năm 90 thế kỷ trước đưa chúng ta trở lại quá khứ. Tàu điện thời bây giờ không khác nhiều về hình dáng so với bây giờ. Điểm đặc biệt là bằng chính một tuyến đường có thể đi từ trung tâm đến các vùng xa xôi của vùng rừng đen. Đây chính là điểm đáng nói. Loại tàu này có thiết kế đặc trưng của tàu điện thành phố nhưng lại có thể chạy ở trên hai loại đường ray và hai hệ thống điện áp, tức là nó vừa là tàu điện lại vừa là tàu hỏa. Và ở đây tạo nên thuật ngữ chuyên môn Karlsruhe Tramtrain. Mô hình Karlsruhe thực ra bắt đầu được nghiên cứu từ những năm 1950. Tới năm 1957 thì viên đá đầu tiên đặt nền móng cho mạng lưới đường sắt đô thị tương lai đã được đặt khi một thỏa thuận ký kết về việc thành lập một công ty với mục tiêu cải tạo các tuyến đường sắt đang có ở Karlsruhe sang khổ đường sắt tiêu chuẩn. Và khi Bộ Nghiên cứu Liên bang tài trợ giúp mạng lưới xe điện Karlsruhe có thể kết nối với mạng lưới đường sắt liên bang, đặt ra một đòi hỏi là phải có một phương tiện phù hợp để có thể hoạt động được cả ở điện áp 750V một chiều đang được sử dụng cho hệ thống xe điện Karlsruhe và điện áp 15kV xoay chiều chung cho đường sắt liên bang. Mà thời điểm đó thì không có một toa tàu kéo nào như vậy, nên người ta đã quyết định lắp tạm một chiếc máy biến áp có chỉnh lưu vào khoa hành khách tàu KT680C. Sau đó thì năm 1986 thì chiếc tàu này di chuyển hơn 1.000 km trên đường ray xe lửa liên bang trong vài tuần. Các cuộc thử nghiệm tiếp theo được tiến hành từ năm 1987 đến năm 1990 với sự thay thế các hệ thống chuyển động mới. Vậy là thuật ngữ đường sắt nhẹ đã được tạo ra với việc sử dụng các toa tàu điện nhẹ đầu tiên thuộc loại KT680C này. Do toa tàu rất nhẹ so với toa tàu thông thường và chúng chỉ được phép hoạt động trên các tuyến đường sắt liên bang theo một số điều kiện nhất định, độ an toàn thụ động của chúng thấp hơn, bù đắp lại là độ an toàn chủ động cao hơn, thí dụ như phanh tác động nhanh hơn. CT8-100C 2S, chữ 2S nói lên hai hệ thống, là thế hệ tàu Tramtrain sản xuất hàng loạt đầu tiên và đã đi vào hoạt động từ năm 1991, đóng vai trò tiên phong trong mô hình Karlsruhe. Trong quá trình phát triển
Để giảm thiểu rủi ro cho nên thiết kế cơ khí và điện của GT80C phần lớn đã được áp dụng trong thiết kế GT8100C2S. Các toa tàu này đã được sản xuất bởi liên doanh khổng lồ. Thân toa thì do DUEVEK sản xuất. Đây là viết tắt của công ty sản xuất đầu máy toa xe Đức. Máy biến áp thì do Siemens phụ trách. Còn giá chuyển hướng, khớp nối toa và các thiết bị điện khác đến từ tập đoàn ABB, một tập đoàn về công nghệ năng lượng và tự động hóa của Thụy Sĩ. Là phương tiện sử dụng hệ thống kép, các toa tàu điện này có các thiết bị kỹ thuật cần thiết để vận hành dưới cả hai đường dây điện áp một chiều 750V và điện áp xoay chiều 15kV. Các thiết bị này được đặt trên nóc toa hoặc dưới sàn giữa toa tàu, bao gồm một cần tiếp điện phù hợp cho cả hai hệ thống, một công tắc chọn hệ thống, một hệ thống biến đổi điện áp phức tạp. Và cái việc chuyển đổi giữa hai hệ thống điện là tự động, và đây là một công nghệ cốt lõi phức tạp nhất của hệ thống Tram-Tray. Toàn bộ quá trình chuyển đổi giữa hai hệ thống điện áp hoàn toàn khác nhau được thực hiện một cách liền mạch, diễn ra nhanh chóng chỉ trong vài giây, và nhờ vào quán tính của đoàn tàu mà tàu không cần dừng lại. Hành khách thì hầu như không nhận biết có sự thay đổi nào. Nhưng nếu để ý, chúng ta sẽ có một trải nghiệm thú vị khi mà hệ thống Tram-Tray đi qua đoạn chuyển đổi điện áp. Sẽ xảy ra một hiện tượng là có một tiếng tách nhỏ khi bộ phận mạch điện mở và đóng. Rồi ánh sáng nhấp nháy rất nhanh của đèn bên trong toa tàu khi mà nguồn điện tạm thời bị ngắt rồi nối lại. Theo các tài liệu chuyên ngành, chi phí để sản xuất một chiếc tàu Tram-Tray có thể dao động từ 2 triệu đến 5 triệu euro. Thậm chí cao hơn, tùy thuộc vào công nghệ, kích thước và các tính năng đặc biệt. Chi phí của toàn bộ dự án Tram-Tray Karlsruhe bao gồm cả việc cải tạo đường dây, hệ thống điện và cơ sở hạ tầng được ước tính lên đến hàng tỷ euro. Con số này bao gồm nhiều giai đoạn khác nhau trong suốt nhiều thập kỷ. Các toa đường sắt nhẹ này hoạt động vừa là tàu điện, vừa là tàu hỏa trên các quãng đường có độ rộng dây theo tiêu chuẩn đường sắt liên bang. Xe điện cho phép chúng di chuyển trong các làng mạc và thị trấn. Điều này giúp ngay cả những thị trấn tương đối nhỏ trong khu vực Karlsruhe có thể vận hành xe điện một cách tiết kiệm và hiệu quả. Khả năng khác hoạt động như một tàu hỏa, giúp mạng lưới đường sắt mở rộng. Năm 1996 đã có thể di chuyển thẳng từ trung tâm Karlsruhe đến Baden-Baden không cần đổi tàu. Và mạng lưới đường sắt hạng nhẹ Karlsruhe hiện nay dài đến 663 km với 230 đầu máy hoạt động. Những chiếc tàu có khả năng hoạt động trên cả mạng lưới đường sắt đô thị và đường sắt quốc gia, hay nói cách khác, chúng vừa là tàu điện, vừa là tàu hỏa, đã mở ra kỷ nguyên mới cho hệ thống giao thông công cộng tại Karlsruhe và truyền cảm hứng cho nhiều thành phố khác như thành phố Saarbrücken, Kassel, Nordhausen v.v. ở Đức và Mulhouse ở Pháp, Sheffield, Rotterdam ở Anh. Tuy nhiên, không có một hệ thống giao thông nào là hoàn hảo. Hệ thống Tram-Tray cũng có một nhược điểm lớn. Đấy là khi cần cải tạo hoặc thay đổi thì chi phí rất cao. Để mở rộng quảng trường Marktplatz nơi có lăng của Karl Wilhelm cần phải làm một hệ thống ngầm, và quá trình thi công cải tạo kéo dài, tốn kém cho đến tận bây giờ. Dù là vẫn chưa hoàn thiện nhưng ta cũng đã thấy khuôn mặt của quảng trường trở nên thoáng và đẹp hơn rất nhiều.
Video của tôi xin dừng ở đây. Xin chào các bạn và hẹn gặp lại trong video sau.